thức giấc, nhìn trời xanh một chút, nghe tim mình gõ vậy cũng hạnh phúc. Đời đâu cần quá nhiều thứ phải hơn, chỉ cần bình an vậy là được rồi. Ai cũng có nỗi niềm chẳng kể hết, ai cũng có chuyện buồn chẳng giống ai, nhưng chỉ cần biết thương mình trước, lòng tự nhiên nhẹ tựa mây bay. Sống vậy là được, không cần rực rỡ, chỉ cần thật lòng sống vậy là được. Cười lên một cái nhẹ nữa, cuộc đời sống vậy là được. Nắng hay mưa cũng hòa thành duyên, sống vậy là được. Giữa bao bộn bề vẫn giữ lòng hiền.